đám cưới, đám xin, đám hiếu, đám nghỉ là ông cũng phải biết. Đứng đây là ông đọc được, nghĩ được. Sáng nay em thấy bà Đình à? Ông cứ nghĩ bài thơ. Sáng em thấy bên bà Đình à? À, ông nghĩ bài thơ cho cháu thế chứ. Vâng, ông cháu xin lại bài thơ. À, đây. Trai Yên Thái lấy gái Thái Bình. Vâng. Các cháu tìm hiểu quá trình bền lâu 3-4 năm mà chưa cưới đây. Vâng. Yêu nhau chẳng quán xe tàu, đi xe tàu mà. Cần kiệm liêm chính, bảo nhau thực hành. Vâng. Xây dựng tổ ấm gia đình, sáng năm có cháu thơ sinh chào đời. Vâng. Trên nhà huyên thất thảnh thơi, dưới thềm lan quế tốt tươi tưng bừng. Ái ân trọn vẹn tình nương nước, đạo vợ chồng. Đấy, phải giữ thủy chung. Sao dù vật đổi, nhờ cái chén này có 3 hảo, bây giờ lên 5 hảo. Sao dù vật đổi lòng không đổi, chung thủy cùng nhau tạo chữ đồng. Sáng năm nay có cháu bồng, bà vui phấn khởi ngồi lòng ông du. Du hỏi là du, gia đình hạnh phúc cháu cu hai bà. Đấy, nghĩa tình thắm thiết thiết tha, giọng thương là nghĩa sâu xa là tình. Mừng vui tổ ấm gia đình, xây dựng hạnh phúc quần viên đời đời. Vui lên, ánh mắt sáng ngời, vui lên thấy những cuộc đời nở hoa. Chúc mừng hai họ nhà ta, như tre một cụm như hoa một cảnh. Mừng vui em nắm tay anh, gia đình hạnh phúc ngọt lành ấm êm. Hạnh phúc ta trong đó gắn liền, càng tươi đẹp càng vững bền mãi mãi. Vâng. Cuối cùng chúc hai bà con, chúc bà con mạnh khỏe, sống lâu sống khỏe, sống trẻ mãi lâu già. Chúc hai cháu đêm nay thổ thể, chuyện nhỏ chuyện to, sang năm sinh được thằng cỏ cháu ông. Ông nghĩ là ra, ông không phải viết cho cháu hết. Vâng, cảm ơn ông nhiều nhá. Ông về cố gắng ăn uống để giữ sức khỏe là cháu đăng ký với MC là năm sau để dành chương trình cho ông 20 phút được nhá. Ông thì cải lắm. Này chí các cháu ạ, hai cháu họ cứ khen ông. Làm bài nữa ông. Bài nữa đó. Thế sao đấy làm thôi. Bài gì? Nhạc sống nổi tiếng to lên. Chúc mừng hai cháu kết đêm vợ chồng. Nhạc sống đó. Thế là đúng rồi, nhạc sống là to lên. Mừng vui đấy chứ gì là làm đại gia này. Ông được kinh doanh lắm. Vâng.